With everything to lose, you can hear a pin drop filling up the room. Shadows in the sky, running out of time, drowning in the questions, who will live or die?
Cũng xin thưa trước trình của quyền nội ngoại hai bên, và hôm nay là ngày mùng 5 tháng Giêng, là cháu có gả cháu lấy chồng, thì hôm nay là sắm cái lễ cái nấu mâm cơm để là cúng của quyền trước, sau nữa cho cháu Nhi là lại đức giá ông bà, rồi xong khi là cho giờ là cúng cái người quá cố xong, thì bây giờ là xin tới cái phần của người là trên dương gian của mình, để cho cháu Nhi là đưa rượu uống lễ, rượu lễ để lấy cái đức cha mẹ ông bà cô bác của mình, để cho con cháu nó ngồi sống dài dài trăm tuổi. Thì trước hết thì có bệnh ngoại, thì giờ bữa nay cháu Nhi là lại xuất giá xong rồi, thì bây giờ cũng đưa cái ly rượu này cho bà ngoại uống, lấy đức bà ngoại sống trường trường thọ thọ. Vừa bác ơi, được rồi bác hai ơi, vui vẻ rồi. Thôi bây giờ cho chạm phát tay đi, có em biết nè, quá đẹp rồi. Bà ngoại mới nói hộ chúc cháu có nụ cười là được rồi. Là bây giờ đó là có bà ngoại nậu bữa nãy có không? Có ai không? Không có được ra kể, nó mẹ kể đi. Thì bây giờ không, bây giờ tới mẹ. Bây giờ ai bây giờ tới mẹ, mẹ cực khổ, bây giờ ông bà là cũng nuôi nó là không bằng cha với mẹ. Bây giờ mẹ trước đi. Không, chịu, ngồi tự nhiên, không có nói cái sợ nữa đâu. Bữa nay hôm nay ngày mùng 5 tháng Giêng, bây giờ gả cháu Nhi là đã làm lễ xong rồi, bây giờ tới hai chị, bây giờ công lao trưởng thành, chị Út chỉ nuôi con nó lớn lên là mấy chục năm nay đạt thành rồi, bây giờ gả được đứa con vậy là quý tốt đẹp lắm rồi, phấn khởi. Ê, thì không biết nói gì hơn. Ê, góc vụ đừng đưa cho mẹ cho gì nha, để đưa cho à, bây giờ công đức của chị con đó thình bây giờ hôm nay tốt đẹp vậy là quý chị uống với miếng rượu khoan uống để đưa gì chị gì thì uống với con cháu một ly này, lấy cái đức cho mẹ sanh thành gì gì ở ân bên hỗ trợ hết luôn rồi. Ok, cho chào hóa tay nè chị từng lẽ đây rồi. Bây giờ gì á gì á là công là hỗ trợ, bữa nay gả cháu được mừng quá, tặng cho cháu với vòng năm chỉ. Ok, cho chào hóa tay. Để giờ gì còn ai nữa không? Thì cậu mở, cậu mở. Cậu mở vô luôn đi. Quay. Cho bự chút là dễ đeo cho cái năm chỉ. Cút lần. Ê đây đây còn cậu còn rồi hỏi. Dạ 1 2 3 2. Cảm ơn gì đây? Đúng rồi. Ok. Bây giờ thì về đó xong, bây giờ tất cậu mở. Hai bà vô. Thì xong đó cha mẹ xong rồi, bây giờ tới cậu mợ. Thì cũng xin nói với cậu mợ là hôm nay cháu Nhi với là cái ngày mùng năm này nhớ là tháng Giêng xích lại xích giá đã xong, là lại xong tới cậu mợ. Thì bây giờ cháu lấy chồng, bây giờ uống với cháu một ly rượu này để lấy đức cho cậu mợ tốt đẹp hơn. Cậu đi uống coi, uống miếng cầm muống vậy nè, cho phành cái đây. Hết ly đi. Dạ, rồi bây giờ tặng quà gì đây? Tặng cái gì? Mới không bị nghe, tôi không bị nghe. Mới nói ít gì đó. Cái này mà ít hơn rồi. Mấy chị? Hai. Rồi bây giờ gì tặng cho cháu hai chỉ vàng. Đeo đi. Mở. Mở. Cứ lắc ta thọc. Rồi 2 3 cười tươi dạ. Còn cái còn ai nữa không? Cái nữa đi ạ. Anh chị, anh hai. Còn nào nói trước. Cho chỉ hộ. Cho bao nhiêu anh hai, cho bao nhiêu? Xuống đi, xuống đi. Thì chị hai đâu? Kèm rồi cũng vì chị hai trang phục hơi trễ, thành thử ra lại trễ thì có anh hai cũng được. Bây giờ anh hai là thay thế chị hai luôn. Bây giờ bữa nay em đó là lại xuất giá rồi, là có chồng lại xuất giá rồi, sắp đi về nhà chồng. Thì bây giờ người anh mình uống miếng rượu với em cháu đi, cho anh em hòa hợp vui vẻ với nhau. Quốc ly rượu đi. Rồi cho em bao nhiêu? Nó lớn là coi. Nhiêu mấy chỉ mấy gì mấy lượng? Một lượng. Một lượng.
Bây giờ anh hai là cho em một lượng. Dạ. Lượng dạ 24. Thôi bây giờ cũng mừng chúc mừng cho cháu hai đứa ở đây. Chúc mừng hai cháu này được trăm năm hạnh phúc vang vui vẻ. Là rồi, uống đi. Cậu không có gì hết trơn, có cái món quà nhỏ nhỏ cho cháu luôn. Rồi. Hai bạn đưa hai ly hai tay rồi tao uống cái một hết à. Chẳng phải nắng hay là tình tu trên trời, sao bên em chẳng còn bóng tối. Em là khúc hát hay quỳnh thơm ngát bên đời, khi bên em anh chẳng trời vơi. Bầu trời kia rộng lớn nhưng hôm nay em ôm vào lòng, liệu anh có cảm thấy xinh như là em nên bao nhiêu là sói muốn bắt và ăn thịt em. Cứ cho anh đóng vai thợ săn, không cần phải suy nghĩ, chắc chắn là em nợ anh. Vậy thế nào, đã là nợ thì phải có lãi trả lời, không con số cụ thể anh bắt em bên cả đời. Em ơi đừng bối rối, kiểu gì cũng một lối rồi, lời hay giờ thì nhạc mình phối thôi. Nói cười
có những ngày nước mắt em rơi thấy em tự lau lấy. Nếu cuộc đời này chỉ toàn là dối trá, anh mặc kệ tất cả mọi thứ ngoại trừ em. Nếu chặng đường dài này mình vấp ngã, điều tuyệt nhất là ta sẽ đứng dậy cùng nhau. Cả hai đang còn tranh vơi thế giới này đã làm em đau bao nhiêu. Anh sẽ thương em nhiều gấp đôi như vậy. Tháng năm sau này cuộc đời mình còn nhiều sóng gió. Xin em hãy đi cùng anh đến tận cùng của giấc mơ. Biết rằng thế giới này đã làm tổn thương em bao nhiêu, nhưng có anh ở đây rồi để sẽ bù đắp cho em gấp đôi như vậy. Vì đó là định mệnh của hai đứa mình mà. Mình gặp nhau khi cả hai đang còn tranh vỡ. Until I hear.
thật đáng nhớ là ngày được bên em, ngày được nắm đôi bàn tay nhỏ bé tin vào lễ đường. Từ ngày mai cả hai sẽ trở thành một mà thôi. Ôi hạnh phúc như vô bờ. Mình chịu khó nhường nhau một chút, đong đầy thêm từng phút, xót vào tai lời yêu như vị ngọt nắng mai. Ngày hôm qua sẽ trăng xong hôm nay, yêu em hơn mỗi ngày, dẫu trên đầu nhiều tóc mây. Hành trình mình yêu nhau bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ
có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đính hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ luôn ở bên người và đời này mình sẽ mãi che chở cho em, mình sẽ bên nhau không xa rời và mình cùng nguyện ước trong anh duy nhất trong ai. Xin em hãy làm vợ anh em nhé, trong nụ hôn từ sâu giờ nào sẽ nắm tay nhau đến mặt mai. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đính hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ làm bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng, yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, xây giấc mơ tuyệt vời, năm sau anh quyết mà làm giàu cho em.
em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Làng trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Vì giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó.